Người đàn ông này dù đã lớn tuổi nhưng do bản tính nhu nhược và tin tưởng người khác quá mức, vì việc đó đã để lại một cái kết đắng cho ông và gia đình. Vì tin tưởng người bạn của mình nên đã đích thân ra làm CEO của một công ty trên đà phá sản. Thế là ông bị lừa bạn ấy lừa một vố đắng cay, vô duyên vô cơ lại phải gánh một khoản nợ khổng lồ. Cứ thế ông bị giam vào tù sống nhiều năm trong đó, gia đình cũng vì thế mà tan rã. Otek vẫn thỉnh thoảng nằm mơ thấy ác mộng bởi vì sai lầm đó đã khiến anh đánh mất gia đình. Vợ ly thân mang theo 2 người con sinh sống ở nơi khác, còn anh thì làm lại cuộc đời bằng cái nghề lái taxi. Một hôm trong lúc ngủ mê mang, ông thấy một đàn heo tấn công mình. Cho rằng là ông bà Độ nên liền dậy và đi mua số liên quan tới bầy heo đó. Sau đó đến flex việc này với bạn bè đồng nghiệp. Giờ mà trúng vé số cái he là anh đây sẽ trả hết nợ cho gia đình và hàn gắn lại những vết nứt năm xưa. Otek cho rằng giấc mơ bầy heo chính là điềm báo may mắn, còn tấm vé số lại là bùa hộ mệnh của chính mình, do đó anh mang theo một tâm trạng vô cùng hạnh phúc. Cùng với niềm tin mãnh liệt rằng sẽ trúng số, anh miệt mài cày cuốc với công việc tài xế của mình, không biết có phải nhờ đó không mà hôm nay khách đặt xe liên tục. Tiền cứ thế được bo liên tục, cầm những tờ tiền trên tay nam chính sung sướng hết mực. Đến nỗi lúc này nhìn lên bầu trời cũng thấy đám mây có hình con lợn. Vừa lái xe vừa ngạo nghễ khoe đứa con gái xinh đẹp giỏi giang của mình với khách hàng. Con gái giỏi là thế, còn con trai thì ở báo khi dám đặt cược vào Phú Ngao nên đã dùng hết tiền mẹ tiết kiệm đóng học phí cho chị gái. Vì sợ bị phát hiện nên đã lừa gọi mẹ lên thành phố ở với chị. Ước tính số tiền đó cũng phải bán hơn 10.000 cái bánh nướng mới có được. Nam chính muốn dạy dỗ thằng nghịch tử này một trận cho ra trò. Thế nhưng thời gian đang rất gấp rút, vợ cũ sắp xuống ga tàu nên anh phải nhanh chóng đua đến đó. Là một người thông minh và tinh tế, trên đường đi không quên mua một nhành hoa để gây ấn tượng với người vợ. Tưởng chừng một khung cảnh màu hồng sẽ diễn ra, nhưng người vợ cũ lại tỏ ra thờ ơ và xa lạ, thấy anh thật ố rể. Cô giữ khoảng cách với người chồng cũ của mình, khó khăn lắm anh mới có thể thuyết phục cô ấy lên xe để đưa đến gặp con gái. Bên này cũng có một người phụ nữ đang làm việc vật vã thì được điện thoại báo tin dữ đó là con trai bà đã đăng xuất. Bà lập tức gác bỏ công việc qua một bên, rồi khăn rối quả mướp nhanh chóng lên phố thị. Vào bệnh viện, người mẹ gào khóc thảm thiết vì bà biết rằng con trai bà không thể nào tự nhiên lại tự đăng xuất khỏi trái đất mà không có lý do nào. Từ phía xa xa có một người cao to với bộ đồ đen đứng quan sát, đến khi hắn ta xác nhận con trai bà ta đã qua đời thì mới rời đi. Ra ngoài hắn liền lên xe taxi của Otek. Sau đó nam chính cứ ba hoa về cuộc sống mưu sinh đầy lý thú của mình mà quên nhìn đường nên đã nhém gây ra tai nạn. Nhưng nhờ vào tay lái của một boy phố nên anh tài xế liền lách né được để tránh được tai nạn thương tâm. Tuy nhiên việc chưa dừng lại ở đó, tên shipper láo tuét không bỏ qua mà đi tới mắng mỏ người lái taxi. Hắn ta nói rằng chú qua đường không nhìn đèn đỏ. Otek vẫn xin lỗi dù bản thân không hề sai, thấy vậy Hyuk-soo mới nói với tài xế taxi rằng chú không làm sai. Và lúc nãy anh ta thấy rằng chú đây vượt đèn vàng chứ chưa hề đỏ, vậy tại sao chú phải xin lỗi? Cho rằng dù làm nghề nghiệp nào thì không nên cam chịu như vậy. Otek nghe xong vẫn mỉm cười vui vẻ, cho rằng trên đời này tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Luôn có luật trái cây, quả táo không chừa một ai, đó là cách thế giới này vận hành. Hyuk-soo chỉ thầm cười trong bụng vì sự nhu nhược và yếu đuối này của chú tài xế. Sau khi kết thúc chuyến đi, không biết vì lý do gì mà tên này đã để mắt tới anh tài xế và ra cái giá 1 triệu won cho một chuyến đi. Yêu cầu anh chở tới Mukbo. Nghe đến tiền thì Otek liền thay đổi ý thức, mắt dường như sáng ra. Anh quay về thương lượng với đồng nghiệp về việc thuê xe vào ca tối đêm nay với mức giá là 100.000 won và đổ đầy bình xăng. Cái miệng hại cái thân, do đã flex quá đà nên vụ chạy xa đồng nghiệp đổi ý không cho mượn xe. Mà hắn ta còn tham lam muốn lấy thông tin khách hàng. Cảm thấy chén cơm mình bị đe dọa nên anh lúc này đã vùng lên như chị dậu. Dọa sẽ tiết lộ cho công ty biết về việc đồng nghiệp từng có giấy chứng nhận tâm thần. Tuy nhiên hắn ta lại nói công ty đã biết trước việc này và cố tình che giấu. Otek dùng cách đe dọa khác nói sẽ tiết lộ việc đồng nghiệp thiếu nợ cờ bạc. Nhờ lời nói đanh đá đó mà sau đó anh bất chấp lái xe đến điểm hẹn đón khách, rồi còn rất nhiệt tình phụ giúp vác hành lý lên xe. Lúc này anh mới cảm thấy thắc mắc, không biết vì sao vị khách này lại dùng taxi di chuyển quãng đường xa như vậy, trong khi anh ta có thể đi bằng tàu ngầm hoặc xe buýt để tiết kiệm chi phí. Đến đây Hyuk-soo mới kể lại rằng ngày trước đi xe buýt và do tài xế ngủ gục nên gây ra một tai nạn cực kỳ kinh khủng. Bản thân anh ta bị văng ra khỏi xe rồi bị chấn thương nặng, nhưng may sao ông bà gánh còng lưng nên vẫn còn sống. Tuy nhiên cũng nhờ chấn thương đó mà dây thần kinh xử lý nỗi sợ và cảm giác đau bị tê liệt. Từ đó tên này cảm thấy không còn những cơn đau gì nữa cả. Để chứng minh lời mình nói là thật, Hyuk-soo rạch một đường trên tay khoe với bác tài chiến tích với trạng thái sung sướng. Nhìn thấy hành động này, Otek gợn hết tóc gáy, cảm thấy nguy hiểm luôn rình rập. Anh ta không hề biết rằng người ngồi trên xe mình lúc này lại chính là tên sát nhân hàng loạt. Thân phận hắn ta là bác sĩ phẫu thuật đã khiến Junho mất mạng. Giờ đây mẹ của cậu bé đã bị tên khốn kia sát hại, đang tích cực truy tìm tên này ở khắp ngõ ngách. Bà đến khu tên khốn này sống thì được hàng xóm tiết lộ rằng tên khốn ấy đã đi xa. Vì vậy bà quyết định lẻn vào nhà bất hợp pháp với hy vọng có thể tìm ra manh mối gì đó giúp bà tóm cổ tên khốn đó. Nhờ vậy mà bà mới phát hiện ra ngoài đứa con trai xấu số của mình thì nhiều nạn nhân trẻ tuổi khác cũng bị hắn ta sát hại. Chuyển cảnh lại chuyến xe bất khả thi, Otek bị những câu chuyện của Hyuk-soo dọa sợ, tinh thần đã bị lay động rất nhiều. Đúng lúc chiếc xe tải bên cạnh vượt tốc lên suýt gây tai nạn, đã vậy tên tài xế xe tải còn lớn tiếng quát nạt anh. Một lần nữa Hyuk-soo chứng kiến cảnh Otek nhẫn nhịn trước kẻ bắt nạt mình mà không dám phản ứng. Anh cảm thấy thật sự quá bất công. Hyuk-soo đề nghị dừng xe lại đi vệ sinh.
Không ngờ lúc vào nhà vệ sinh lại gặp tài xế xe tải, hắn ta tiếp tục khạc nhổ sự thật rồi liên tục chửi rủa vào mặt Otek. Nhưng dù bị như thế, nam chính ấy vậy mà vẫn cam chịu, nhẫn nhục. Việc anh là duy nhất là chỉ biết cúi mặt xuống cho qua chuyện. Hyuk-soo đã chứng kiến tất cả sự việc và có lẽ hắn ta rất gai mắt tên tài xế xe tải khó ưa kia. Sau đó hắn đã âm thầm nấp trên xe tải của tên này. Khi con mồi không có sự dè chừng mà lên xe thì đã bị tên sát nhân máu lạnh tấn công bằng một con dao mổ đâm xuyên yết hầu, trực tiếp cắt đứt động mạch chủ khiến con mồi mất máu mà mất mạng ngay lập tức. Nam chính cũng muốn nói gì đó với tài xế xe tải, đột nhiên đến gõ cửa tìm người lái xe khi nãy. Còn bên trong xe thì Hyuk-soo chuẩn bị sẵn hung khí và chỉ cần chú taxi này bước vào là lập tức tiễn về Tây Phương Cực Lạc. Đột nhiên chú có điện thoại gọi đến, vậy nên thay vì mở cửa xe thì chúng lại hàn thuyên bốc phét cùng anh bạn già. Lúc này Otek khoe về vị khách sộp cùng với chuyến đi đặc biệt. Người bạn nghe kiếm tiền dễ thế liền thấy không có bữa ăn nào miễn phí nên dặn dò anh lấy tiền trước hoặc bỏ của chạy lấy người. Kẻo lại giống với vụ án cướp taxi từng xảy ra trước đây. Hyuk-soo mở tủ lạnh lấy thức ăn rồi giả vờ vừa đi cửa hàng tiện lợi về. Anh ta vui vẻ mời bác tài cùng ăn với mình cho vui vì chuyến đi còn dài. Nghe những lời người bạn mình nói, nam chính tuy cầm ăn nhưng tâm lại cảm thấy rất bất an vì thứ gì đó. Sau đó anh ta dùng hết dũng khí muốn được nhận trước 50% tiền phí. Hyuk-soo liền thay đổi sắc mặt rồi đưa gương mặt lạnh như băng của mình hỏi chú không tin tôi sao. Ánh mắt sắc như dao ấy khiến Otek không dám nhìn thẳng vào. Đột nhiên cậu ta cầm 500.000 đưa cho anh. Ngay lúc cầm tiền trên tay thì Otek mới thở phào nhẹ nhõm rồi tiếp tục chuyến đi. Người mẹ tần tảo kia vẫn miệt mài lái xe vòng quanh khu nhà của Hyuk-soo và bà phát hiện ra cửa hàng tiện lợi gần đó. Theo suy đoán thì chắc chắn có camera giám sát nên bà đã dùng tiền mua chuộc nhân viên bán hàng. Nhờ vậy xem được đoạn băng ghi hình lại cảnh tên sát nhân đó lên xe taxi. Cậu nhân viên còn nhiệt tình chụp biển số xe giúp bà ấy. Nhớ thông tin quan trong đó bà dò la ra được chủ nhân của chiếc xe taxi. Tuy nhiên lúc này bà lại gặp được đồng nghiệp của Otek, trao đổi xong mới biết được Otek đã đưa khách đến Mukbo. Chuyển cảnh trên chuyến xe bất ổn lòi lìa này thì bác tài xế Otek phải nghe câu chuyện rùng rợn đến từ khách hàng của mình. Hyuk-soo kể rằng thời đi học bản thân từng crush một cô bạn xinh đẹp da trắng mặt xinh đúng gu của cậu ta. Vì cô ấy mà anh tham gia câu lạc bộ kịch, sau đó phát hiện ra hai người có cùng tần số với nhau. Khi thấy tay anh có nhiều vết thương do tự rạch, họ nhận ra rằng bản thân có lẽ sinh ra là dành cho nhau. Nghe theo lời yêu cầu của bạn gái, Hyuk-soo đã phá xe của bố cô khiến ông gặp tai nạn phải nhập viện. Cả hai với một lý tưởng riêng, cho rằng những bậc phụ huynh không tốt đáng bị như vậy. Từ đó cậu ta trở thành tiểu thuyết gia cùng bạn gái, và họ viết về những câu chuyện trừng phạt các bậc làm cha làm mẹ vô trách nhiệm với con cái, dồn con cái vào đường cùng và khiến cuộc đời con họ phải chịu đựng không ít sự đau khổ. Nghe câu chuyện tuy vô lý nhưng lại vô cùng thuyết phục của cậu ta, Otek muốn khuyên rằng đây là lý tưởng sai trái, nhưng trong quá khứ của anh ta do sai lầm của mình đã khiến vợ con chịu khổ. Anh chợt nghẹn lời không dám đối mặt với sự thực phũ phàng này. Cậu ta kể tiếp cậu và bạn gái rất mặn nồng và hạnh phúc, cho đến một ngày một nam nhân cao to lực lưỡng đẹp trai hơn cậu xuất hiện. Cứ thế cô ta nhẫn tâm đá anh ra chuồng gà. Nhìn họ bỏ đi mà lòng anh đau đớn là vậy nhưng vẫn không chịu từ bỏ. Anh quyết định tìm tên khóa trên ấy để đi đường quyền. Hắn ta thân hình vạm vỡ, cơ bắp cuồn cuộn và chỉ cần dùng vài quyền cơ bản cũng có thể hạ gục Hyuk-soo. Kết quả cậu bị đánh bầm dập đến nỗi xấu hổ và nhục nhã. Nhưng sau đó thần may mắn đã mỉm cười với cậu khi cho cậu bị tai nạn xe buýt để rồi mất cảm giác sợ và đau. Cậu ta cho rằng đó đặc ân từ thần linh và có lẽ ông trời cũng đã thương xót ban cho cậu siêu năng lực. Không lâu sau vụ tai nạn đó cậu tìm hắn ta trả thù thêm một lần nữa lúc đánh nhau trên sân thượng. Hyuk-soo đã cố tình xô ngã tình địch xuống sân thượng. Nghe hết câu chuyện bác tài bắt đầu sợ hãi nhưng vẫn bị ép buộc nghe tiếp. Kể từ đó Hyuk-soo bắt đầu thích thú mỗi khi nhìn thấy vết máu. Cậu được đưa về trung tâm điều trị và chẩn đoán bị tâm thần phân liệt. Cậu ta phải dùng thuốc thường xuyên và học cách chấp nhận bản ngã khác bên trong cơ thể của mình. Một hôm ngẫu hứng đi vào bar nhảy cùng nhạc Vina House, chơi hết sảy con bà bảy thì cậu ta ngủ bên lề đường. Một ông già vô gia cư định trộm ví nhưng cậu tỉnh lại kịp thời, rồi giả vờ làm Đức Phật từ bi, không trách mắng mà lấy tiền đưa ông ta tiêu xài. Nhưng ngay vài giây sau thì liền dùng dây sát hại ông ấy một cách không thể nào tàn nhẫn hơn. Hyun-soo lặng lẽ đem cái xác ấy rồi chôn vào rừng. Và đó chính là cách mà cậu ta chấp nhận một bản ngã khác bên trong cơ thể mình. Và cũng là vụ giết người đầu tiên mà cả hai cùng thực hiện. Nói rồi Hyuk-soo lấy ra một ngón tay còn tươi cho Otek xem để cho chú taxi đây biết cậu không có chôn Việt Nam. Và chỉ cần Otek ngoan ngoãn lái xe thì Hyuk-soo hứa sẽ để chú tài xế này sống tốt. Nhưng bác tài đây giờ cảm thấy đời cũng quá là đẹp đi, thấy muốn sống hơn là muốn tiền. Và anh xin được trả lại 500 lúc nãy vừa mới nhận rồi nhẹ nhàng mời Hyuk-soo xuống xe. Thế nhưng cả hai người giờ đã đi chung một chiếc thuyền khó mà tách ra được. Hyuk-soo lấy điện thoại Otek làm tin rồi đe dọa buộc anh ta phải tiếp tục lái. Mẹ của cậu bé tội nghiệp lúc này gọi điện cho Otek thì Hyuk-soo đã tắt nguồn điện thoại. Cô ta tìm đến giải thích với thám tử Kim về việc điều tra vụ án, rằng cô có bằng chứng về việc con trai mình bị sát hại. Thế nhưng việc đột nhập bất hợp pháp vào nhà người khác là trái pháp luật, không thể vào nhà khi không có lệnh khám xét. Do đó nên dù cô có lấy được bằng chứng cũng không thể thoát khỏi tội đột nhập trái phép. Nhưng thám tử Kim chỉ nghe qua loa vì ông đang có một vụ điều tra với quy mô lớn hơn thay vì vụ việc từ miệng của người mẹ Tần Tảo. Mukbo là nơi vốn nổi tiếng với tàu buôn lậu, vậy nên người phụ nữ đã gọi cho một chủ tàu thân thiết. Sau đó nhờ ông ấy kiểm tra lịch tàu xuất hành và giao dịch một khẩu súng. Thao tác lắp đạn của bà vô cùng uyển chuyển, có lẽ khi con người bị dồn vào đường cùng thì việc gì cũng sẽ dáng làm cho bằng được.
Chỉ trong một nốt nhạc phía bên này, Otek chuyển đèn tín hiệu sang màu đỏ thu hút mọi người xung quanh. Lúc này có một chiếc ô tô đuổi theo vì nghi ngờ anh ta cần giúp đỡ. Tên sát nhân cũng cực kỳ cảnh giác, hắn tinh mắt sớm nhận ra điều này, hắn ta yêu cầu dừng xe lại để quan sát hành vi của chiếc xe đang bám theo. Nhân lúc hắn không để ý, Otek xông ra ngoài rồi chạy đến cầu cứu hai thanh niên đi ô tô. Xin hãy giúp tôi, hắn ta là tên sát nhân. Nghe lời này, thấy vậy một trong hai người họ đã tiếp cận gõ cửa để thăm dò tình hình. Hyuk-soo cố thủ trên xe một lúc với gương mặt lạnh tanh, rồi bất ngờ hạ kính xuống dùng bật lửa bắt cháy áo anh thanh niên. Vì họ đang trên đường cao tốc, trời thì tối cộng với không khí lạnh tạo ra sương mù rất khó quan sát. Otek lên xe mở đèn pha về phía trước, anh thanh niên còn lại phát hiện ra Hyuk-soo và bắt đầu đánh nhau với hắn. Để rồi cuối cùng anh cũng bị tên bác sĩ tâm thần đó cắt đứt dây nuôi cơ thể. Hắn ra lệnh cho nam chính nhét anh thanh niên này vào cốp xe phụ dọn dẹp hiện trường. Sau đó tiếp tục chuyến hành trình đến Mukbo. Trước khi đi, hắn đã xin nhẹ tí tiết ở tay Otek và đó là lời cảnh báo với nam chính. Thuận ta thì sống, nghịch ta thì chết. Giờ đây hắn cũng không nhớ được bản thân đã xiến hết bao nhiêu người, chỉ biết rằng đối với hắn, sát hại người vô tội chính là định mệnh đời hắn. Hắn là đấng cứu thế và đang coi thường thế giới loài người. Và dĩ nhiên con mồi của hắn thường là những người bị xem là vô dụng, thừa thãi trong xã hội. Vì hắn tin chắc rằng sẽ không một bài báo nào đăng về những người vô gia cư khi họ mất tích. Ai lại quan tâm đến cái chết của mấy kẻ vô danh tiểu tốt được. Một thời gian hắn lại muốn thay đổi khẩu vị, nhắm đến những người con trai ngoan của các bà mẹ. Và đối tượng đầu tiên mà hắn bắt tay vào thanh trừng lại chính là Junho. Hắn theo dõi và điều tra ra bí mật cậu ta đang che giấu rồi tung tin đồn thất thiệt, khiến cậu bé phải vào bước đường cùng. Tuy nhiên cậu ta mạnh mẽ hơn những gì hắn nghĩ, chỉ mới đến mức uống thuốc an thần và sinh ra ảo giác. Nhưng hắn ta không buông tha cho con mồi này, hàng ngày hắn vẫn âm thầm đi theo con mồi. Đợi lúc vắng vẻ không có người thì xuất hiện để xúi giục nạn nhân sớm tìm đường chớt. Hắn ta gieo những lời tiêu cực để làm nhục chí đối phương, từ đó thao túng tâm lý của cậu bé, khiến nạn nhân càng thêm bất an và quẫn trí. Nhưng chỉ có bậc làm cha mẹ mới hiểu con mình, bà vẫn không tin con mình đã tìm đường chớt. Bà biết rất rõ con trai là một đứa trẻ năng động, hiếu thảo và chắc chắn đằng sau còn điều gì đó ẩn khuất. Thế nhưng phía cảnh sát chỉ chất vấn người mẹ về xu hướng tình cảm của con trai. Bà bài báo với hình ảnh cho thấy cậu chụp thân mật với người đồng giới, có thể vụ án này là do thất tình nên nghĩ quẩn. Người mẹ một mực không tin về lý do vô lý này nên đã tìm bạn thân của con trai để hỏi chuyện. Biết được gần đây có một người lạ mặt xuất hiện bên cạnh Jun House và cứ tìm cách khuyên cậu tìm cái chớt. Nhờ có tấm hình chụp nên bà mới nhận ra ngày con bà được đưa vào cấp cứu hắn cũng xuất hiện ở gần đó. Ngay lúc này xe của Otek đang chạy giữa đường thì bị cảnh sát giao thông thổi. Trước khi dừng xe lại, Hyuk-soo đã mượn ví của bác Tài để thực hiện biện pháp thao túng. Hắn lấy tấm ảnh chụp gia đình của bác Tài, sau đó dọa rằng nếu hắn bị bắt thì cũng chỉ thụ án 10 năm vì có giấy chứng nhận tâm thần. Và hắn hứa rằng sau khi thoát ra hắn sẽ tìm lần lượt từng thành viên trong gia đình chú tính sổ. Điều đó khiến Otek dù có gặp cảnh sát cũng không dám hó hé nửa lời. Các chiến sĩ chỉ thổi nồng độ cồn rồi yêu cầu kiểm tra cốp sau. Bên trong thì tên sát nhân đã dùng hung khí uy hiếp bác Tài. Giờ đây anh phải làm mọi cách để giúp tên này thoát tội, không khéo hắn muốn anh trở thành đồng phạm để dễ dàng thực hiện ý đồ đen tối. Vì sự nhu nhược, yếu hèn và lo cho vợ con nên Otek không thể làm gì khác đành ngoan ngoãn đóng tròn vai diễn vô tâm này. May thay cảnh sát chưa kịp mở cốp thì tổng đài báo cáo có án mạng xảy ra, do đó họ vội vàng bỏ đi ngay lập tức. Otek mở cốp xe ra kiểm tra, người bên trong vẫn còn thở thoi thóp. Anh ta nhắc nhở nam chính đừng nên tin lời của tên đó quá, vì đến cuối cùng hắn cũng sẽ xiên anh để diệt khẩu. Nghe lời đó khiến Otek cũng có chút bâng khuâng, nhưng thôi thì cứ nghe lời hắn để được thở thêm phút nào hay phút đó. Lúc này phát hiện có vụ án mạng trong xe tải trên đường đến Mukbo. Thám tử Kim mới xem lại tin nhắn của người phụ nữ gửi, đó là những tấm ảnh bằng chứng chụp được ở nhà của bác sĩ Hyuk-soo. Tất cả đều là những nạn nhân vô danh từng bị ám sát. Ngoài ra còn có Junho, con trai bà ấy, xem xét lời bà ấy khai báo về việc bác sĩ Hyuk-soo đang trên đường đến Mukbo. Cảm thấy cũng tương thích với vụ án mạng vừa xảy ra, anh lập tức đến hiện trường điều tra và phát hiện nạn nhân bị sát hại bằng cách cắt đứt động mạch chủ, thủ thuật giống hệt cách các bác sĩ phẫu thuật sử dụng. Thế nên điều này càng khiến anh tin rằng hung thủ chính là bác sĩ phẫu thuật Hyuk-soo. Mặt khác, Hyuk-soo lại đang lên lớp giáo huấn Otek, hắn cho rằng xã hội này là vậy. Nếu hèn nhát và yếu đuối như anh thì không thể bảo vệ gia đình được. Đến nước này bác Tài đã hết chịu nổi, lập tức quay xe lại đua với vận tốc bàn thờ để đi đầu thú. Hyuk-soo bất chấp giành tay lái khiến anh không kiểm soát được tình hình. Chiếc xe vượt trạm thu phí rồi tiếp tục giằng co trên đường và cuối cùng văng xuống vực sâu. Đến khi Otek tỉnh lại, anh tiếp tục bị tên bác sĩ tâm thần đánh đập dã man. Lúc này anh thanh niên bị nhốt trong cốp cũng nhờ vụ ngã xe mà thoát ra ngoài. Anh đến hỗ trợ Otek chống trả lại tên sát nhân nhưng vẫn không làm gì được. Trái lại bác Tài còn bị hắn ta yêu cầu phải xiên anh thanh niên kia, nếu chú không xiên anh ta thì tôi sẽ xiên chú. Rõ ràng Otek không còn lựa chọn nào khác thực hiện theo yêu cầu của tên sát nhân. Làm việc theo ý hắn xong thì anh được hắn đưa ra ngoài để tìm một chiếc xe khác để tiếp tục hành trình đến Mukbo. Bất chợt nam chính nhớ lại ngày trước bản thân anh đã khiến vợ phải thất vọng về mình. Tất cả cũng vì sự nhu nhược yếu hèn của bản thân cùng bản tính tin người quá đáng khiến con cái phải chịu khổ. Nam chính bắt đầu phản kháng, dùng búa tấn công hắn ta. Do ra đòn chưa chuẩn xác và thiếu sự quyết đoán nên hắn có thể tránh một cách dễ dàng. Lại còn bị giằng co rơi mất vũ khí, biết kiếp này khó sống nữa rồi nên anh vội bỏ chạy vào trạm xá gần đó. Cả hai cùng nhau truy tìm nhau mèo vờn với chuột. Tên khốn kia vẫn ngoan cố đuổi theo để truy cùng diệt tận.
Ô Tích nhanh trí bỏ chạy bằng ngõ sau để mở rộng đường thoát thân. Người phụ nữ hiện giờ lần theo con đường đến Múc Bo, đi ngang trạm thu phí thì dừng lại hỏi thăm về biển số chiếc xe taxi. Nhân viên liền confirm rằng cô ấy cũng từng nhìn thấy chiếc xe lao như điên vượt qua cách đây không lâu. Người phụ nữ tiếp tục lần đường đến được nhà kính trồng cây và phát hiện một nạn nhân đang gần hấp hối. Bà lập tức gọi cấp cứu đến hỗ trợ. Trong thời gian đó sơ cứu nhẹ cho nạn nhân và hỏi thăm xem anh ta có nhìn thấy người đàn ông trong ảnh hay không. Vừa nhìn thấy hình ảnh tên khốn, anh ta tức đến hộc cả máu rồi mất. Cảnh sát đến nơi và nhận định đây là vụ ám sát hàng loạt. Hiện trường ở cả hai nơi đều có dấu vết vân tay của Hyuk Soo, bằng chứng buộc tội mỗi lúc càng nhiều. Nhưng hung thủ thì đã cao chạy xa bay. Phía bên kia Ô Tích chạy đến nhà dân và cầu xin sự giúp đỡ. Thế nhưng chủ nhà nhìn bộ dạng của anh lúc này liền khiếp sợ, cô ta bỏ chạy vào nhà cài then chốt cẩn thận và dọa báo cảnh sát. Nghe vậy Ô Tích càng mừng, cầu xin bà báo cảnh sát càng sớm càng tốt. Tiếp theo thuyết phục bằng cách đưa chứng minh thư và hình chụp gia đình. Nhờ câu chuyện cảm động đã khiến chủ nhà đồng ý đưa điện thoại để anh gọi cảnh sát. Tuy nhiên không lâu sau thì tên sát nhân đã đuổi kịp đến nơi, nhìn thấy hắn đập cửa khiến cô chủ nhà run sợ khóc không thành tiếng. Ô Tích đã đứng ra dụ hắn đuổi theo mình, anh cầm chặt chiếc điện thoại trong tay trốn vào vườn ngô. Nhân lúc hắn chưa tìm đến, anh nhanh trí gọi điện báo cảnh sát báo rằng mình đang cần sự hỗ trợ từ họ. Thế nhưng cảnh sát cần có vị trí cụ thể thì mới cho người đến được. Ô Tích nhanh trí phát hiện ra gần đó có một ngọn tháp, anh cố gắng nắm bắt thông tin rồi đọc cho cảnh sát tìm đến. Trong lúc chờ đợi anh rút ví ra thì vô tình làm rơi tất cả tiền xuống nước. Dòng suối chảy xiết, dù anh đã cố nhưng cũng không có cách nào nhặt được số tiền ấy lại, thế là hết mất trắng một ngày chạy xe và cả 500.000 công sức của chuyến đi đẫm máu. Cuối cùng khi cảnh sát đến nơi và hỗ trợ đưa về trụ sở, Ô Tích được giữ ấm và cho ăn uống nghỉ ngơi lấy lại sức khỏe. Sau đó thì tường thuật lại toàn bộ sự việc mà anh đã trải qua với tên sát nhân máu lạnh tâm thần. Không ngờ khi được yêu cầu gọi cho người nhà, Ô Tích gọi cho con gái và lại nghe giọng nói của Hyuk Soo từ đường dây bên kia. Cùng lúc đó vợ cũ của anh đã đến trình báo cảnh sát rằng con gái của họ đã biến mất. Một lần nữa Ô Tích rơi vào tình trạng bế tắc trước lời đe dọa của gã sát nhân. Nếu tiết lộ thông tin e rằng con gái của anh sẽ khó bảo toàn được tính mạng. Ô Tích lập tức gọi điện cho vợ kiểm tra tình hình xem những gì tên sát nhân kia nói có phải sự thật hay không. Nào ngờ vợ anh cũng nói rằng hiện đã mất liên lạc với con gái, điện thoại thì không gọi được, không biết đã xảy ra chuyện gì rồi. Vì thời gian còn mới nên cảnh sát không xem đây là vụ án mất tích, buộc lòng cô phải nhờ đến sự giúp đỡ của người khác đến nhà tìm con gái. Còn nam chính thì lại không dám nói ra sự thật rằng tên sát nhân đã bắt con bé đi rồi. Nếu một lần nữa biết ông gây tai họa làm hại đến gia đình, chắc chắn người vợ tảo tần ấy sẽ không để yên cho ông. Tên sát nhân đã giới hạn thời gian để Ô Tích đến gặp hắn, do đó anh không thể chậm trễ hơn nữa. Đang trên đường đi thì mẹ Jun Ho đuổi theo bà ấy kể lại việc ác mà hắn đã làm đối với con trai mình, đồng thời xin được đi cùng Ô Tích đến gặp tên sát nhân. Sau chuỗi lại toàn bộ sự việc, nam chính nhận ra Hyuk Soo đã lên kế hoạch từ đầu khi chọn lên taxi của anh. Thế nhưng không thể vì giúp bà trả thù cho con trai mà để tính mạng con gái mình gặp nguy hiểm. Thấy bác tài có ý định từ chối cho mình lên xe, mẹ Jun Ho cố thuyết phục chỉ cần cho đi cùng đến nơi và bà sẽ quan sát từ xa. Ô Tích cũng mềm lòng đồng ý. Nhưng đi giữa đường anh lại lấy lý do sương mù nguy hiểm nên muốn đổi tài. Mẹ Jun Ho tin tưởng xuống xe và không ngờ rằng anh đã khóa cửa xe rồi phóng đi mất. Phía bên này Hyuk Soo đang ẩn nấp trong một ngôi nhà, không ngờ đúng lúc đó con trai của chủ nhà vừa về. Cậu ta là một cảnh sát tuần tra, nhìn thấy mẹ nằm dưới đất thì lập tức biết có chuyện chẳng lành. Cậu tìm kiếm hung thủ xung quanh, bất ngờ Hyuk Soo xuất hiện tấn công cậu ta rồi dùng súng uy hiếp. Đến lúc Ô Tích có mặt thì không ngờ ông lại bị Hyuk Soo thao túng tâm lý. Ngoan ngoãn nghe theo mọi chỉ định của hắn, nếu muốn cứu con gái thì hãy giúp tôi. Trong phút chốc ý định đen tối đã điều khiển ông lấy khẩu súng ra khỏi tầm với cổ tay anh cảnh sát. Nhân cơ hội Hyuk Soo vùng dậy lấy hung khí tấn công cảnh sát, sau đó lấy súng cho anh ta một viên kẹo đồng mất mạng ngay tại chỗ. Hắn tường thuật lại cho Ô Tích biết về cuộc gặp con gái ông trước đó. Cô bé đã rất tự hào và tin rằng bố sẽ là người vì các con làm tất cả, sẽ tìm cô bằng mọi cách dù có nguy hiểm thế nào. Điều này khiến Ô Tích thật sự bị thao túng tâm lý. Cuộc sống của con gái giờ đây hoàn toàn phụ thuộc vào ông, do đó ông lại ngoan ngoãn nghe theo. Thay trang phục và lái xe của cảnh sát đưa Hyuk Soo đến bến tàu. Xong hắn hứa sẽ thả con gái ông ra. Khi chiếc xe vừa lăn bánh thì mẹ của Jun Ho vừa tìm tới. May thay bà đã ghi nhớ được biển số xe, bà lập tức tìm cách đuổi theo. Lúc này trên xe Ô Tích mới hỏi vì sao hắn lại tìm ra cách để bắt cóc con gái ông. Hóa ra do trước đây hai người từng hẹn hò với nhau, cô bé là sinh viên ngành y nên hai người có duyên gặp mặt sau đó yêu nhau. Khoảng thời gian đó đối với hắn vô cùng hạnh phúc vì ở Xiaomi toát ra một năng lượng khiến hắn cảm thấy giống với người bạn gái cũ. Một hôm hắn phát hiện ra quyển sổ tay nằm sai vị trí. Bên trong quyển sổ chứa bộ sưu tập hình ảnh từ những nạn nhân từng bị hắn sát hại. Do đó để thuận lợi cho việc xiên người diệt khẩu ngay từ đầu hắn đã lập lên kế hoạch này. Mẹ Jun Ho lái xe đến trạm cảnh sát rồi báo cáo về tình hình của tên sát nhân rằng tội phạm và bác tài xế đã chạy trốn trên một chiếc xe cảnh sát. Mọi người lập tức phân bổ lực lượng truy tìm tất cả xe cảnh sát đang lưu thông trên đường. Rất nhanh chóng đã có một chiếc bám theo xe của Ô Tích. Vì nghĩ đến tính mạng của con gái mình, thay vì giao nộp tên sát nhân cho cảnh sát thì Ô Tích lại cố gắng cắt đuôi để cứu hắn ta, bởi ông cần hắn tiết lộ vị trí của con gái mình. Ông chui xuống gầm cầu tránh được sự truy đuổi của cảnh sát. Sau khi an toàn họ chạy qua một nơi cắm trại, hắn cho bác tài rời xe 5 phút để ăn cắp xe ô tô. Nhân lúc này Ô Tích đã lén nghe điện thoại từ thám tử Kim.
Hyuk Soo ngồi đợi sốt ruột nên tức tốc bước ra ngoài. Đúng lúc này bác tài lái chiếc xe vừa ăn cắp được trở về. Tên sát nhân bắt đầu di chuyển hành lý sang chiếc xe mới. Bác tài chợt dấy lên ý định kiểm tra bên trong chiếc vali đó. Đồ gì mà quan trọng với cậu thế, nếu không cho kiểm tra ông dọa sẽ hét lên. Hyuk Soo cười một cách khinh bỉ rồi đọc cho ông mật khẩu mở khóa. Bác tài tay run rẩy hồi hộp sợ bên trong sẽ là một bộ phận nào đó của con gái mình, nhưng hóa ra đó chỉ đơn giản là quần áo hành lý bình thường. Lúc này mẹ Junho nói rằng Otek đang giữ điện thoại của bà, thế nên nhóm thám tử thử liên lạc với bác tài ấy xem có thêm thông tin gì không. Phía bên kia tài xế lén nghe máy rồi bắt đầu phối hợp với họ về việc gài bẫy bắt giữ tên sát nhân. Ông lên xe và tiếp tục giữ điện thoại để thám tử nghe được đoạn hội thoại giữa hai người. Ông hỏi chi tiết về địa điểm mà hắn muốn đến, mục đích là để nhóm thám tử biết trước vị trí chờ sẵn mai phục. Hyuk Soo cũng đồng ý cho ông được quyền đặt 20 câu hỏi, nhưng hắn chỉ trả lời câu hỏi bằng một từ có hoặc không. Bác tài cố gắng vận dụng đầu óc thông thái của mình để lấy thông tin từ các câu trả lời. Đội thám tử bắt đầu ghi chép và sâu chuỗi lại biết được Xiaomi đang bị nhốt trong một tòa nhà bỏ hoang. Điều tra CCTV họ phát hiện Xiaomi tắt điện thoại tại Paju và đi vào đường hầm nơi cô ấy biến mất. Tuy nhiên được một lúc thì Hyuk Soo bắt đầu nảy sinh nghi ngờ, bởi những câu hỏi ngày càng đi sâu vào chi tiết như địa hình và vị trí nơi giam giữ con gái của ông ta. Hắn chợt cảnh giác hỏi ai đang nghe vậy, hắn yêu cầu dừng xe chĩa súng vào đầu tài xế. Sau đó chấn lột lấy được chiếc điện thoại bí mật rồi đập vỡ nó đi. Phía thám tử nhận thấy tài xế Otek đang gặp nguy hiểm nên lập tức giục mọi người nhanh chóng lên đường, còn tên sát nhân vì việc buôn lậu thất bại, thế nên hắn thông báo rằng Xiaomi đã sắp lìa đời. Otek lo cho tính mạng của con gái hạ mình quỳ xuống xin lỗi và cầu xin hãy tha cho Xiaomi, đổi lại ông hứa sẽ lén đưa hắn thoát khỏi đây. Hyuk Soo đồng ý tin tưởng ông ta lần này, trao cho ông một cơ hội chuộc lỗi. Otek gọi điện cho đồng nghiệp hỏi thăm cách để vượt biên đến Mokbo. Vì người đồng nghiệp là dân vượt biên để tham gia đánh bạc chuyên nghiệp, nên việc này đối với ông ấy dễ như trở bàn tay. Sau cuộc điện thoại đó, Hyuk Soo đưa cho bác tài 3 thỏi vàng, hứa nhiệm vụ thành công sẽ lập tức thả Xiaomi ra. Lúc này vợ cũ bác tài và nữ thanh tra đang cố điều tra về thông tin của tên sát nhân. Được biết mẹ hắn mất từ sớm vì bạo bệnh, bố hắn thì bặt vô âm tín, còn đứa con gái học ngành y cũng đã qua đời. Hiện tại người thân duy nhất của Hyuk Soo chính là bà ngoại. Do đó họ quyết định đến bệnh viện tìm gặp bà ngoại Hyuk Soo để lấy thêm thông tin. Mặt khác, Otek mang 3 chỉ vàng đến tìm băng nhóm buôn lậu. Họ vô cùng cẩn thận khi có khách hàng ghé thăm, còn hiểu lầm Otek là cảnh sát giả dạng nên ra tay hành hung một cách tàn bạo, dọa cắt lưỡi nếu ông dám nói dối về thân phận của mình. Đến nước này rồi Otek đành tự bảo vệ mình. Ông tường thuật lại hành trình hành hung và xiên người của Hyuk Soo. Tôi cần giúp thoát khỏi kẻ tâm thần xiên người hàng loạt, hắn chỉ cần đâm thẳng vào yết hầu các động mạch chủ. Thao tác đơn giản đó đã giúp hắn lấy mạng của không ít người. Nghe đến đây họ phá lên cười vì cho rằng ông đang chém gió, nhưng Otek càng nói gương mặt lại càng trở nên nghiêm túc. Điều đó khiến họ nghĩ rằng ông chính là tên sát nhân mà cảnh sát đang truy nã. Được nước lấn tới, Otek nhập vai tên sát nhân Hyuk Soo một cách hoàn hảo. Nếu giao tôi cho cảnh sát thì tôi sẽ đi tù, nhưng tôi bị bệnh tâm thần nên tối đa chỉ đi khoảng 10 năm. Sau khi ra tù tôi sẽ đến tìm các người, tôi sẽ đi tìm và xiên từng người một, cha mẹ, anh em, vợ con của cậu. Nói rồi ông tiến đến tiếp cận họ, gương mặt không chút lo sợ. Tên thủ lĩnh thấy vậy cũng rén không dám ra tay. Tại bệnh viện, vợ cũ bác tài xế vừa nhìn thấy bà của tên sát nhân lập tức quỳ xuống cầu xin. Cháu trai của bà đã bắt cóc con gái tôi, làm ơn hãy nói ra mọi thứ bà biết. Lúc này mọi người mới biết, hóa ra bố của Hyuk Soo cũng là một tên sát nhân máu lạnh, và nạn nhân đầu tiên bị gã ta hãm hại lại chính là mẹ của Hyuk Soo. Cuối cùng thì thằng bé cũng thừa hưởng dòng máu sát nhân của bố mình. Nhờ có thông tin của bà ngoại, họ đã biết được ngôi nhà ở Mokbo mà Hyuk Soo muốn đến chính là nhà của bố hắn ta. Có địa chỉ trong tay, họ lập tức lên đường giải cứu con tin bị bắt cóc. Phía bên này, đội thám tử đến hang ổ nhóm buôn lậu và mai phục xung quanh ngôi nhà. Hyuk Soo ẩn nấp bên ngoài, cố tình hại chết một người đàn ông rồi đẩy xác xuống lầu. Mục đích để thu hút sự tập trung của nhóm thám tử, phân tán sự chú ý của họ để người trong nhóm buôn lậu tẩu thoát. Tuy nhiên thám tử Kim đã nhanh chóng phát hiện ra, điều lệnh cho đội đặc nhiệm vây bắt cả ổ buôn lậu. Thế nhưng trong lúc giải họ đi thì không may Otek một lần nữa bị Hyuk Soo bắt giữ. Mẹ Junho nhanh chóng lên xe đuổi theo. Nhóm thám tử cũng gấp rút truy lùng tội phạm xiên người hàng loạt. Hyuk Soo đến được bến tàu và thông báo Otek đã làm xong việc. Hắn đọc số địa chỉ để ông đến cứu con gái, đồng thời đưa điện thoại cho ông gọi về cho người thân. Thế nhưng không ngờ trước mặt ông hiện giờ lại là một ngón tay kèm theo chiếc khăn mùi xoa của con gái. Otek nhanh tay giật lấy, khóc nức nở. Ông gọi đến cho vợ và nhận được sự tuyệt vọng từ cô ấy. Mình ơi, anh đã biết Xiaomi ở đâu rồi. Nhận được địa chỉ nơi đang giam giữ con gái, vợ cũ của ông cùng với nhóm thanh tra nhanh chóng đến đó. Phía bên này, nhân lúc Hyuk Soo lấy hành lý, ông rút súng của hắn và bắt đầu đe dọa. Thế nhưng tên sát nhân không hề sợ hãi mà còn lấy ra một chiếc túi. Phía bên kia mọi người đến nơi và nhìn thấy tấm thẻ sinh viên của Xiaomi. Otek nhẹ nhàng ngồi xuống mở chiếc túi, chợt giật bắn mình vì bên trong là Xiaomi. Nỗi đau này thật không ai có thể hiểu thấu, còn vợ của ông thì mở ra thùng máu tươi. Nam chính đau lòng vì đã lỡ dại tin vào lời hứa của hắn. Trong cơn đau đớn tuyệt vọng, ông đã dốc hết can đảm bóp cò súng. Thế nhưng tất cả đạn đều đang nằm trong tay hắn ta. Tên sát nhân đã tính toán trước tất cả mọi chuyện. Hắn dùng hung khí đâm ông một nhát rồi xô ngã xuống nước. Đúng lúc mẹ Junho xuất hiện với khẩu súng trên tay, hắn xông vào giằng co liều sống chết với bà một phen. Bà cũng muốn trả thù cho con trai mình, nhưng cuối cùng lại bị tên sát nhân ấy khiến cho bản thân trúng đạn. Thấy chưa đủ đau đớn, hắn còn cho ngón tay vào vết thương ngoáy vài vòng xong rồi mới bỏ đi.
Dù đang kiệt sức nhưng mẹ Junho vẫn cố lôi Otek lên bờ. Gần rạng sáng thám tử đã tìm ra được vị trí của họ và cùng đội xe cứu thương đưa cả hai trở về điều trị. Bác Tài sau cơn nguy kịch cũng đã được chữa trị và dần hồi phục. Tuy nhiên vợ cũ của ông vì không chịu nổi cú sốc này nên đã đi theo con gái. Bản thân Otek thì bị chấn động nên mất toàn bộ trí nhớ về gương mặt của tên sát nhân. Ông nhớ được tất cả mọi thứ trừ gương mặt của hắn, tưởng chừng như nam chính đã bị trời đày vào đường cùng. Nào ngờ người đồng nghiệp lại mang đến cho ông một tin mừng. Tờ vé số ông mua trước đó đã trúng giải đặc biệt, giờ đây có tiền nhiều nhưng gia đình lại tan nát. Chỉ còn mỗi ông và cậu con trai nương tựa vào nhau. Sự đau khổ đã làm thay đổi nhân sinh quan của người tài xế hiền lành, lương thiện. Ông quyết định gửi con trai cho bạn thân chăm sóc, cậu ta được nhận vào làm ở xưởng bảo trì xe ô tô và có cuộc sống yên bình, còn ông thì ở lại Trung Quốc nung nấu ý định trả thù Hyuk-soo. Kể từ đó ông bắt đầu trở nên ghê gớm hơn, bắt những tên trong đường dây buôn lậu tra tấn để hỏi thăm tung tích của Hyuk-soo. Một hôm khi nhận được cuộc điện thoại nặc danh, ông lập tức đến nhà hàng và không ngờ người hẹn gặp ông lại là tên thủ lĩnh nhóm buôn lậu năm xưa hắn vừa ra tù đã lập tức đến tìm ông. Vì nghe tin ông đang muốn trả thù Hyuk-soo, nam chính chấp nhận trả một số tiền kếch xù để lấy được thông tin của kẻ thù. Không ngờ qua lời của tên trùm buôn lậu, Hyuk-soo chưa từng lên tàu vượt biên và dĩ nhiên suốt thời gian qua hắn vẫn ở lại Hàn Quốc. Nghe xong nam chính lập tức quay trở về chuẩn bị cho kế hoạch trả thù. Thế nhưng cậu con trai lại khuyên ông nên buông bỏ tất cả để tiếp tục cuộc sống. Otek không chấp nhận vì ông không thể tha thứ được cho sự yếu đuối của mình trong quá khứ. Do đó ông vẫn tiếp tục điều tra mọi thứ liên quan đến Hyuk-soo, bao gồm cả cô bạn gái cũ của hắn. Hôm ấy ông đến ngôi trường hắn từng theo học hỏi các thành viên trong đội kịch. Cùng đó điều tra ra bạn gái hắn hiện đang làm DJ ở một câu lạc bộ. Otek ngồi đợi đến khi cô ấy rời khỏi chỗ làm. Sau đó theo hỏi cô về thông tin của Hyuk-soo. Ban đầu cô ấy không muốn thừa nhận thân phận thật sự do đang mắc nợ khá nhiều. Tuy nhiên khi nghe đến cái tên Hyuk-soo, cô đã tiết lộ rằng hắn ta tên thật là Lee Byomi. Không ngờ hiện tại hắn đang là một doanh nhân vô cùng thành công. Tiền tài danh vọng đều đang trên đỉnh cao nhiều người mơ ước, lại còn có cả người vợ xinh đẹp đang mang thai. Nam chính tích cực lên mạng điều tra về thông tin của hắn ta, cuối cùng cũng đã tìm thấy kẻ mà ông cần tìm. Lúc này Sena, cô bạn gái cũ cố tình theo dõi và có ý ám sát Hyuk-soo, may thay Otek đã phát hiện ra nên kịp thời ngăn chặn lại. Cơn xúc động khiến cô ngất ngay tại chỗ. Otek hỗ trợ đưa cô vào viện nghỉ ngơi, sau đó làm người bảo hộ giúp cô thanh toán hóa đơn viện phí. Giờ đây chính Sena cũng thừa nhận hung thủ thật sự là Lee Seung-min chứ không phải Hyuk-soo, hắn chỉ là đồng phạm. Theo Otek suy đoán thì người theo dõi Junho rõ ràng là Seung-min. Trong quá khứ chỉ vì cô nói mình ganh tị với con mèo của bố, hắn đã tiễn vong bé mèo rồi sau đó là bố mẹ của cô. Tiếp đến cô cũng phải chịu đựng những sự hành hạ trong thời gian dài, đến nỗi cô phải chạy trốn và tìm đến sự hỗ trợ của thuốc điều trị. Do đó khi biết được những gì hắn đã làm với ông Sena muốn cùng Otek trả thù, nhưng ông lại từ chối rồi đuổi cô ấy về. Không may trên đường đi cô lại bị ảo giác nhìn thấy bị Lee Seung-min và Hyuk-soo mai phục. Cô chạy đến đồn cảnh sát báo án, sau đó gọi Otek đến bảo lãnh. Lúc này Seung-min nhận giải thưởng thành lập công ty trước sự tán thưởng của rất nhiều người. Tuy nhiên người duy nhất mà hắn rất muốn được tán thưởng là bố thì ông lại ném bỏ nó đi. Những gì hắn làm cũng chỉ để khiến bố hài lòng. Otek đã theo dõi đến ngay tòa nhà nơi Seung-min ở, ông bám theo hắn vào đến thang máy và buộc tội hắn đã giết con gái ông. Seung-min từ chối thừa nhận cho rằng ông nhìn nhầm người rồi. Sau khi thang máy dừng lại hắn ung dung đi lấy xe rời đi. Otek theo dõi hắn suốt một đoạn đường dài, đảm bảo rằng đủ để không bị hắn phát hiện ra. Cho đến khi vào một khu vắng vẻ đột nhiên bị mất dấu mục tiêu nên ông ngừng xe lại. Bất ngờ Seung-min xuất hiện phía sau lái xe đâm thẳng về phía xe của Otek. Sau đó thì có một chiếc xe khác đến giúp đỡ ông, liên tục ép sát khiến Seung-min lép vế. Hóa ra người lái chiếc xe đó chính là Sena, may có cô đến hỗ trợ nên ông đã kịp thời dùng bình xịt gây mê, rồi bắt cóc Seung-min mang về trói ở nhà kho. Ông tát liên tục vài phát vào mặt gọi hắn tỉnh dậy. Tiếp theo hành hạ bằng cách cắt đứt một ngón tay của hắn. Quả nhiên người bị đứt dây thần kinh đau nên không hề có bất kỳ phản ứng gì. Hình phạt dành cho hắn chính là rút máu từ vết thương cho vào bình, mỗi người chỉ có 4 lít máu và chỉ cần đổ đầy bình thì hắn chắc chắn sẽ đi cùng con gái mình. Do đó Otek liên tục dùng những lời lẽ khích tướng khiến hắn nổi điên lên. Mỗi khi nhận về câu trả lời không có giá trị thì ông lại đạp ga hút máu vào bình. Cuối cùng Seung-min đã thừa nhận hắn là hung thủ gây ra vụ phóng hỏa. Nạn nhân là người đã phát hiện ra Hyuk-soo chính là đồng phạm giúp hắn thực hiện những vụ ám sát. Đến đây Otek lại khích hắn những thủ pháp sát hại người mà hắn thực hiện đều xuất phát từ trong cuốn tiểu thuyết do Sena viết. Thực chất người đề ra các cách sát hại người là Sena, còn người lên kế hoạch cho chuyến đi bí mật đến Mukbo lại là Hyuk-soo. Thực chất việc hắn muốn làm bạn trai của Sena là vì muốn trở thành Hyuk-soo. Hóa ra Hyuk-soo là nhân cách thật, còn Seung-min lại là nhân cách thứ hai do chủ thể tạo ra. Cuối cùng hắn cũng đã thừa nhận chính hắn sát hại Hyuk-soo, cũng là người lên toàn bộ kế hoạch ám sát những nạn nhân từng bị hắn sát hại, kể cả kế hoạch bỏ trốn, nhưng lại đổ lỗi hoàn toàn cho Hyuk-soo. Toàn bộ những gì hắn nói đã được Otek quay lại, đoạn video này sẽ được ông gửi cho gia đình hắn. Chắc chắn người nhà hắn sẽ vô cùng đau khổ khi hình ảnh một CEO nổi tiếng, lịch lãm và thành công lại là một sát nhân hàng loạt. Seung-min thật sự rất lo lắng về việc bị mất danh dự. Tuy nhiên hắn đã chừa đường lui cho bản thân đưa ra giấy siêu âm thai của con dâu ông. Đến cả việc con dâu mình đang có thai mà Otek cũng không hề biết. Sau đó để xác minh sự việc ông đã liên lạc với con dâu mình. Thế nhưng sau nhiều hồi chuông mà cô con dâu vẫn không bắt máy.
Phía bên này con trai ông vì nhận được một khoản tiền lớn mà bố để lại, do đó cậu ta vô cùng lo lắng ông sẽ làm chuyện dại dột, nên đã tìm đến nhờ sự giúp đỡ của thám tử Kim. Điện thoại gọi ông chỉ kết nối tín hiệu được vài giây rồi ngắt. Tuy nhiên họ vẫn có thể lần mò từ đó để tìm vị trí của Otik. Trong khi ấy, Seung Min tường thuật lại quá trình hắn bắt cóc cô con dâu. Hôm đó hắn đã đến xưởng ô tô và nghe lén được cuộc điện thoại giữa con trai và con dâu của ông. Biết cô ấy sẽ đi du lịch một mình, còn con trai ông thì ở lại xưởng làm đêm. Hắn lập tức tìm kiếm thông tin và sở thích của cô ấy. Biết cô ấy rất thích nuôi mèo, hắn đã mai phục sẵn rồi tạo ra cái bẫy hoàn hảo. Dụ cô ấy hỗ trợ cứu một con mèo đang bị thương, rồi sau đó bắt cô ấy đi. Nỗi đau mất con gái và vợ chưa nguôi nay lại bị đe dọa. Vì con dâu và cháu nội đang gặp nguy hiểm, Otik dường như muốn hóa điên liên tục đánh đập hắn. Sau cùng hắn đã đề nghị dùng con dâu ông để đổi lấy Sena 1-1 cho công bằng. Hắn cần Sena để bắt cô phải trả giá cho sự phản bội mà cô đã gây ra. Đến nước này một lần nữa Otik rơi vào thế bị động do đi sau hắn một bước nên ông không thể kiểm soát cuộc chơi. Ông ném hắn xuống bể nước với ý định sẽ chấn nước hắn cho đến chết. Đúng lúc này thám tử và con trai ông xuất hiện. Còn phía bên dưới, Seung Min đã cởi trói được tay và bắt đầu bơi lên để tẩu thoát. Thám tử Kim nhanh chóng ném dây xuống cứu hắn lên bờ, được đưa vào viện điều trị xong hắn tỉnh dậy và lo lắng cho vợ con mình. Phía bên kia Sena xem tin tức thấy Seung Min chưa chết thì vô cùng tức giận. Otik bỏ trốn để chuẩn bị kế hoạch trả thù tiếp theo. Ông gọi xác nhận với Sena và thông báo về tình hình đang diễn ra, dặn dò cô đừng tiết lộ ra bất kỳ điều gì. Không lâu sau thì thám tử Kang đã tìm đến nhà cô ấy, do trong sở cảnh sát có lưu trữ hồ sơ. Otik từng bảo lãnh cô thế nên ông mới đến đây với ý muốn cô tiết lộ thông tin của bác tài xế ấy. Ngay khi chối rằng cô không quen biết gì về việc đó, cô đã thừa nhận rằng sau khi chia tay Lee Seung Min cô đã gặp được bạn trai mới và chính hắn đã đẩy người bạn trai ấy ngã khỏi sân thượng trường học. Ông tiếp tục đến tìm gặp Seung Min, theo lời Otik nói thủ phạm không biết đau. Ông đề nghị hắn làm điều tương tự để chứng minh sự trong sạch. Quan sát qua biểu hiện của hắn thì thám tử Kim cũng nhận ra được hắn đang bối rối. Bất ngờ lúc này mẹ của hắn xuất hiện, bà lấy thân phận là thẩm phán và dọa sẽ nộp đơn khiếu nại thám tử Kim vì hành xử không đúng mực với nạn nhân. Do đó anh không thể tiếp cận hắn ta, đành phải tìm kiếm thêm thông tin di chuyển tài sản và hồ sơ nhập cư của hắn từ 4 năm trước đến nay. Thông qua tất cả những gì thu thập được, anh xác nhận thủ phạm thực chất chính là Seung Min. Mặt khác đến giờ tên khốn ấy mới biết vợ mình đã mất tích. Lúc này Sena nhận được điện thoại cầu cứu, còn vợ Seung Min nhớ lại cô từng nghe lén mẹ chồng và chồng nói về việc xử một cô gái. Điều này khiến cô nghi ngờ về người đầu ấp tay gối với mình. Sự tò mò thôi thúc cô về nhà lục soát thư từ để tìm kiếm manh mối. Trong khi đó Sena bị Seung Min tấn công rồi tiêm thuốc mê bắt cóc đi mất. Còn vợ của Seung Min đang thì bất ngờ bị Otik bắt đi. Nam chính gọi cho tên sát nhân yêu cầu trao đổi con tin giữa con dâu của ông với vợ hắn ta. Ông cho hắn thời gian 1 giờ để mang con dâu mình đến xưởng nơi con trai ông làm việc. Nếu ông gọi điện đến kiểm tra con dâu ông không có ở đó thì vợ và con hắn sẽ chết. Tên sát nhân đến gọi cô con dâu dậy bằng cách thô bạo, đó là đá vào người cô ấy. Sena tỉnh lại sau đó liền giằng co với hắn ta. Vì cô ấy phản kháng vô cùng khốc liệt, thậm chí cô cùng Cherry còn phối hợp đốt cháy ngôi nhà của hắn. Otik gọi điện dặn dò con trai nên ở trung tâm đừng đi đâu, hãy ở yên đó và chờ đợi tin tức. Cô con dâu và Sena dìu nhau bỏ chạy về phía khu rừng. Tuy nhiên chưa được bao lâu đã bị hắn bắt lại. Trong khi cả hai xô xát với nhau thì không ngờ đã khiến cả hai bị ngã xuống vực. 1 giờ trôi qua, Otik gọi về nhưng con dâu vẫn chưa về. Bố ruột của cô ấy biết tin con gái mình bị bắt cóc và đang chưa biết sự tình như nào. Điều đó khiến ông chịu không nổi mà lên cơn đau tim mà ngất đi. Otik kể cho vợ Seung Min về quá khứ tàn ác của hắn. Giờ đây phải để con trai hắn quyên sinh thì mới công bằng. Ông đóng chặt cửa xe, nhốt vợ của tên sát nhân máu lạnh trên đó rồi đẩy xuống nước. Tiếp theo ông tìm đến gặp tên khốn đó và đánh một trận lên bờ xuống ruộng với hắn ta. Nào ngờ do không cẩn thận nên bị hắn đâm, nam chính dồn nén toàn bộ hận thù chống trả. Rất nhanh đã chiếm lấy thế thượng phong rồi anh lấy đi đôi đèn pha rồi đâm nhiều nhát vào người. Tuy nhiên thám tử Kim đã xuất hiện kịp thời đề nghị ông ngừng tay, hy vọng ông hãy tin tưởng trao hắn cho pháp luật xử lý. Otik ngừng tay lại theo lời thám tử Kim, nhưng thay vào đó ông lại đột ngột ôm hắn nhào xuống sân thượng. Bởi vì ông nhớ rằng hắn đã từng nói người có giấy xác nhận tâm thần bị bắt rồi cũng sẽ được thả ra. Thế nên thay vì tin vào pháp luật thì ông tự có cách để giải quyết tên sát nhân này. Tại bệnh viện, vợ Seung Min tỉnh lại và hỏi về sức khỏe của con mình, may thay đứa bé đến giờ vẫn bình yên vô sự. Hóa ra lúc đẩy xe xuống nước, trong phút chốc Otik đã hồi tâm chuyển ý thả cô ra. Nhờ vậy cô đã nói cho ông biết Seung Min đang ở ngôi nhà ở Paju. Đó chính là hiện trường mà hắn đã dùng để hạ sát con gái ông. Cuối cùng kết thúc vụ án, thám tử Kim đã thu thập được bằng chứng. Tên sát nhân tâm thần phân liệt Seung Min sát hại tổng cộng 13 người. Còn Otik thì tỉnh lại trong bệnh viện, con trai ông thông báo vợ con cậu đã được tìm thấy và họ vẫn còn sống. Cả Sena cũng bình an vô sự, còn tên Seung Min vẫn chưa phải trả cái giá đắng cho việc hắn làm. Hắn được áp giải ra tòa, sau đó xuất hiện với đôi mắt mù lòa cùng một cái đầu không còn tỉnh táo. Được một lúc thì căn bệnh của hắn lại tiếp tục lên cơn. Cả người mẹ từng vì hắn bao che tất cả lỗi lầm dùng quyền lực mang bánh đến cho hắn ăn. Nhưng hành động yêu thương đó cũng không che giấu được những lời nói thật tâm của Seung Min. Đến giờ phút này hắn vẫn còn nhớ đến lần từng bị bà sát hại suýt mất mạng và hắn đã để bụng việc đó đến tận giờ. Không ngờ chỉ với một cơn nóng giận nhất thời lại có thể gây ra hậu quả đáng sợ, hủy hoại cuộc đời của con mình và kéo theo hệ lụy tàn khốc khác.
Cuối cùng con của Seung Min được sinh ra còn chẳng được nhìn mặt cha đến một lần. Trong khi đó gia đình của Oh Taek thì được đoàn tụ hạnh phúc. Nhiều năm sau họ cùng nhau tản bộ trên cảnh đẹp hữu tình, thực hiện lại phần nào ước mơ bị gián đoạn của nam chính. Sau đó ông quay lại để hành nghề taxi, làm việc bằng cái tâm cái tình để kiếm thêm thu nhập để sống cùng các con và cháu của mình. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.